gấu qua cầu. Hai cậu con xinh xắn bước xuống hai đầu cầu, chú nào cũng muốn mau vượt cầu sang kia trước. Không ai chịu nhường bước, cãi nhau mãi không thôi. Chú nhái bén đang bơi, ngẩng đầu lên và bảo: chiếc cầu thì bé tẹo, ai cũng muốn sang mau. Nếu cứ cố chen nhau thì có anh ngã chết. Bây giờ phải đoàn kết, cõng nhau quay một vòng, đổi chỗ thế là xong, cả hai cùng qua được.